kiện Genesis Sau của Digipass đang cháy hàng khi rất nhiều người chơi sẵn sàng đầu tư để nhận về cho mình hàng loạt ưu đãi và phần thưởng hấp dẫn. Và một trong những điều khiến đợt sale này cực hot đến từ những phần thưởng trong hệ thống Daily Reward. Và nếu muốn tìm hiểu thêm những thông tin liên quan đến sự kiện này, hãy nhấn vào link trong phần comment để biết thêm chi tiết nhé! Forgotten Hills là một series game kinh dị phiêu lưu do FM Studio phát triển và phát hành. Trò chơi ban đầu được làm cho hệ máy di động và được làm theo dạng từng chương ngắn. Sau khi nhận được phản hồi tích cực từ game thủ, FM Studio quyết định chuyển thể game lên PC và phát hành dưới dạng một gói game lớn. Theo đó, Forgotten Hills First Steps là một phiên bản game được ghép lại từ 3 chương đầu của series, gồm Phone, Puppeteer và Surgery. Trong quá trình chuyển lên PC, trò chơi cũng được chỉnh sửa đôi chút để biến thành một game với hành trình liền mạch và cốt truyện dàn trải qua các địa điểm của từng bản game. Cũng theo FM Studio, thì bản Forgotten Hills First Steps được tinh chỉnh lại đồ họa với chất lượng cao hơn, đồng thời thêm thắt một số chi tiết so với bản gốc phát hành trên nền tảng di động. Mod sẽ làm cốt truyện dựa trên bản phát hành Forgotten Hills First Steps. Vì vậy, nếu có sai lệch so với các bản gốc thì các bạn có thể hiểu rằng đó chính là những chỉnh sửa của nhà phát triển nha. Fall, khởi đầu của một ác mộng. Bạn sẽ được nhập vai vào người đàn ông tên Jimmy Lawson. Đêm hôm đó, bạn đang cùng Josephine, vợ của mình, trên một hành trình dài qua vùng quê hoang vắng. Josephine tỏ ra mệt mỏi sau cả ngày đi xe và hỏi rằng họ sắp đến nơi chưa. Bạn cố trấn an người vợ, chỉ còn vài giờ lái xe nữa là sẽ tới thôi. Vũ trụ lập tức bác bỏ câu trả lời bâng quơ ấy. Vừa dứt câu thì có tiếng nổ léo xe vang lên. Bụp. Rồi chiếc xe lảo đảo tay lái trước khi dừng hẳn. Trường hợp tệ nhất là hai người phải bỏ lại xe và cuốc bộ trong đêm tối giữa quốc lộ hoang vắng. Vũ trụ lại hướng bạn nhìn xa xa phía trước, trông thấy một căn biệt thự. Có thể người ở đó có dụng cụ sửa xe cho mượn. Thôi, nhờ cô vợ đưa cái đèn pin để mình đi nhờ vả xem sao. Trong hoàn cảnh này thì Josephine ở lại xe có vẻ an toàn hơn là đi theo bạn vào một nơi lạ lẫm giữa đêm tối. Cầm đèn pin, bạn tiến về phía cửa rào của căn biệt thự. Nó bị khóa chặt, không có cả chuông gọi cửa. Đoán mò rằng người ta thường giấu chìa khóa đâu đó gần đây. Bạn đánh liều mở thử hộp thư bên cạnh cửa. Quả thật có một chìa khóa giấu trong đó. Đúng là vũ trụ. Bạn tiến đến cửa chính, cửa rào thì khóa kín bưng, còn cửa chính lại khép hờ. Đã vậy trong nhà thì tối om như bị bỏ hoang. Hơi có mùi, nhưng không còn cách nào khác. Bạn đánh liều đi vào bên trong với hy vọng sẽ tìm thấy gì đó giúp sửa xe, hoặc chí ít cũng là một cái điện thoại để gọi nhờ dịch vụ cứu hộ xe. Vận may thần kỳ tiếp tục vỗ vai bạn. Khi vừa bước vào bên trong thì cửa chính đóng sập lại rồi khóa chặt. Tìm sự giúp đỡ gì tầm này nữa, lo mà tìm cách thoát ra. Ở đầu hành lang là một hộp điện tổng. Mở công tắc thì đèn không cháy. Phải kiếm đồ sửa chứ sao giờ. Cũng may vẫn còn chiếc đèn pin soi đường. Càng đi sâu vào trong căn nhà, bạn càng nhìn thấy nhiều thứ quái đản. Ngoài việc tất cả cửa đều bị khóa, một số cửa bị khóa bằng những bảng câu đố rất rối rắm và khó hiểu. Thật khó mà tưởng tượng được ai đó có thể sống trong một căn nhà mà mỗi lần muốn mở khóa cửa là phải giải một câu đố phức tạp cực kỳ như vậy. Không những vậy, bên trong khu vườn sau nhà còn có cả một khu mộ với 3 bia đá khác nhau. Các hình ảnh còn lại trong nhà cho thấy từng có một gia đình 3 người sống tại đây cùng một chú chó. Trong một căn phòng tối, bạn trố mắt khi thấy một bóng ma, có vẻ là của con gái chủ nhà. Cứ gọi tên Willie và đòi chơi cùng. Thấy ma thì làm gì? Chạy chứ sao? Sau màn chào hỏi của nơi âm tì này, bạn tìm được tua vít. Quay lại đầu hành lang, mở bảng điện, nhưng nó bị thiếu mất một cầu chì. Bạn lại phải tốn thời gian giải các câu đố mở cửa để lùng sục sâu hơn vào trong nhà, tìm nơi giấu chiếc cầu chì còn thiếu. Cuối cùng thì điện cũng đã được sửa và đèn được mở sáng trở lại. Lúc này, trong một căn phòng có dán các bức tranh đồ chơi, bạn nhận ra Willie là một chú gấu bông. Bạn tìm ra chú ta trong một căn phòng khác trong tình trạng bị treo trên dây như treo cổ. Chú gấu được tháo xuống và mang trả lại cho nữ chủ. Điều này khiến oan hồn cô bé được siêu thoát và không cản đường bạn nữa. Phía cuối căn phòng là một cánh cửa sắt lớn.
được khóa bằng một tổ hợp câu đố phức tạp. Bạn lại phải đi vòng quanh khắp căn nhà để tìm manh mối cách giải đố. Cánh cửa sắt dẫn ra khu vườn sau nhà và từ đó dẫn ra khu rừng âm u, tăm tối ở phía xa. Muốn trở lại xe, bạn phải mở được cánh cửa khóa và băng qua khu rừng tối để vòng trở lại đường nhựa. Theo thói quen của những người làm vườn thì bạn có thể đoán rằng chìa khóa mở cửa sau sẽ được giữ trong cái kho dụng cụ ngay gần đó. Quả thật, bên trong bạn tìm thấy chiếc chìa khóa cần tìm và cả bản đồ chỉ đường của khu rừng phía trước. Bạn mừng rỡ gom tất cả chúng đi và không quên cầm theo chiếc rìu đốn củi dựng trong kho. Khu rừng này là một nơi tăm tối và dày đặc cây cối, khiến khả năng định hướng bị giảm đi rất nhiều. Bạn mừng thầm vì mình đã mang theo tấm bản đồ, nếu không có lẽ đã bị lạc từ đầu. Lẫn khuất đâu đó giữa khu rừng là một bóng đen nửa người nửa sói, thoát ẩn thoát hiện cùng nhiều âm thanh gầm gừ như đang chờ thời cơ. Mặc dù khá sợ hãi, nhưng bạn vẫn có cây rìu trong tay, nên có yên tâm hơn một chút. Giờ là lúc tập trung tìm đường thoát khỏi khu rừng trước đã. Theo chỉ dẫn của bản đồ, bạn tìm được các thứ cần thiết cũng như tài liệu hướng dẫn cách thực hiện nghi thức tìm đường thoát. Đó là một nghi lễ tà đạo với chiếc đầu sọ người, nến màu đỏ và bàn tế dính máu. Nghi thức này triệu hồi ra một con ma dẫn đường, và nó chỉ lối cho bạn ra khỏi khu rừng đến tận con đường cái gần nơi bạn dừng xe trước đó. Bạn không khỏi lo lắng cho Josephine. Những thứ ma quái trong tòa nhà và trong rừng không biết có chịu ở yên trong địa phận của mình không. Khi tiến đến gần chiếc xe, bạn nhận ra có một vệt máu chảy từ trên mép cửa xuống đất. Biết rằng lành ít dữ nhiều, bạn nhanh chóng lao vào trong xe tìm vợ. Trong xe có nhiều dấu máu, cả trên ghế lái lẫn ghế hành khách nơi Josephine từng ngồi. Bạn lục lọi khắp nơi, cố tìm một manh mối nào đó của kẻ đã bắt vợ bạn đi. Bên trong ngăn đựng đồ là một tấm vé xem kịch rối. Nó của một nhà hát múa rối trong làng Forgotten Hill. Rõ ràng bạn chưa từng mua tấm vé này và lại càng không biết nó ở nơi nào. Chắc chắn thủ phạm đã bỏ nó lại để gợi ý cho bạn nơi cần đến như một lời thách thức. Puppeteer, những con rối kinh hoàng. Rời bỏ chiếc xe của mình, bạn tiếp tục đi tới phía trước của con đường trong đêm vắng. Một tấm bảng chỉ đường khuất sau bụi cây cho thấy đây là địa phận của làng Forgotten Hill, nghĩa là bạn đã đi đúng hướng mà dấu vết để lại. Sau một lúc đi tiếp, bạn gặp một tấm biển bên đường có biểu tượng giống với trên tấm vé. Căn nhà ngay vị trí cắm biển có vẻ chính là nhà hát múa rối rồi. Bạn mạnh dạn tiến đến cửa chính và thấy nó bị khóa bằng 3 biểu tượng kỳ lạ. Nhớ lại 3 ký hiệu trên tấm vé, bạn thử xoay chúng khớp với trên vé và cánh cửa lập tức mở ra. Đón tiếp bạn là sảnh chính của nhà hát với một bản sơ đồ khu rạp hát và nơi vào cửa. Phòng soát vé đang đóng cửa, nhưng khi bạn kéo cửa lên thì nhận ra một con rối cực kỳ quái dị đang ngồi sẵn bên trong. Nó giống như một người được mặc quần áo nhân viên soát vé, nhưng tay chân vẫn gắn các sợi dây điều khiển rối. Nó bắt đầu hỏi xét vé, khiến bạn khá ngần ngại khi đưa ra chiếc vé mình đang giữ. Con rối có vẻ hài lòng với chiếc vé và nói lời chào đón. Cũng không quên thông báo rằng tối nay có một nữ diễn viên mới trình làng. Với một người đi tìm vợ bị mất tích mà nghe câu này thì cảm giác lạnh dọc sống lưng, thật khó mà tránh khỏi. Đi vào trong nhà hát, bạn gặp một gã béo ngồi trên bàn giấy với trang phục chỉnh tề, có vẻ như là một quản lý. Tất nhiên nhìn kỹ thì hắn cũng là một con rối. Hắn than đói và nhờ bạn tìm giúp gì đó để ăn. Trong căn phòng bên cạnh là một chiếc bàn phục vụ thức ăn với chiếc lồng thức ăn trống rỗng và một dãy 3 cái chuông. Dựa theo gợi ý nhịp chuông, bạn rung chúng và chiếc lồng thức ăn khẽ động đậy. Lúc này có một con mắt xuất hiện bên trong. Bạn mang con mắt đến cho gã béo xơi, nhưng hắn vẫn than đói và tiếp tục đòi ăn. Trên bàn của hắn là một bài báo viết về một gia đình mất tích bí ẩn tại Forgotten Hill. Trông có vẻ như nó nói về căn biệt thự mà bạn vừa thoát ra lúc đầu. Trong khán phòng, bạn gặp một gã mặt chuột bay lơ lửng. Hắn rủ bạn chơi một trò chơi rút bài, nhưng bạn làm cách gì cũng thua hắn. Có gì đó rất đáng ngờ ở đây. Bạn cũng tìm được tấm ảnh chụp gia đình 3 người cùng chú chó mất tích tại căn biệt thự. Tuy nhiên, khi đặt nó vào đúng khung ảnh trên tường thì gia đình này biến thành 4 con quái vật. Chúng trông rất quen vì trừ người mẹ ra,
bạn đã gặp qua những nhân vật còn lại trong chuyến đi ở biệt thự trước đây. Khi đi qua một căn phòng, bạn chợt nhìn thấy một quyển sách ai đó để lại trên bàn với nội dung hướng dẫn cách vượt qua các trò lừa ảo thuật, trong đó có cách thắng trò rút bài vừa gặp lúc nãy. Phía dưới quyển sách là một lá bài Joker, lá lớn nhất trong bộ bài tây. Theo hướng dẫn từ quyển sách, bạn quay lại tên mặt chuột chơi bài và dùng thao tác rút bài giả để rút ra con Joker mà bạn giấu sẵn trong tay để giành chiến thắng. Gã mặt chuột tỏ ra vừa bất ngờ vừa tức giận, nhưng cũng đành công nhận là bạn chiến thắng và phát phần thưởng là một đồng xu kỳ lạ. Sâu bên trong nhà hát là một hành lang với 3 cánh cửa và một cửa sập trên sàn dẫn xuống hầm. Sau khi khám phá hết 3 cửa phía trên, chỉ còn cửa hầm là chưa thể mở được. Bạn nhớ lại trong lúc đi lòng vòng trong nhà có nhìn thấy một số ký hiệu gợi ý cách đánh chuông, nhưng được che đậy dưới nhiều hình thức khác nhau. Bạn liền quay về bàn ăn thử sử dụng chúng. Kết quả nhận được là 2 món ăn nữa gồm não và ngón tay. Gã béo háo đói liên tục ngốn các phần ăn được đưa cho. Hắn no đến vỡ bụng, theo đúng nghĩa đen. Bên trong bụng của hắn, bạn nhặt được chiếc chìa khóa có kích thước khớp với lỗ khóa trên cửa sập dẫn xuống hầm. Lần mò xuống hầm, bạn giật mình nhận ra Josephine đang bị treo trên tường với các mối dây gắn trên tay, chân như một con rối. Cô ta yên lặng và bất động, không còn chút sức sống nào. Trên ngực cô là một ô nhỏ bị khoét thành một cánh cửa. Khi mở nó ra, bạn nhận ra trái tim đã bị lấy mất. Josephine cũng được nối một ống vào cánh tay và dẫn ra một cái bình chứa có vẻ như hệ thống để bơm cái gì đó vào người. Bạn liền trở lên nhà, dùng đồng xu mà gã ảo thuật gia rút bài thưởng cho khi chiến thắng hắn để mở ngăn tủ. Bên trong cất giữ trái tim của Josephine. Bạn tiếp tục nhớ đến cái chậu rửa mặt đầy máu và sử dụng một chiếc xô hứng lấy số máu này mang xuống hầm. Sau khi gắn tim, đổ phần máu vào bình chứa rồi bơm vào người Josephine thì cô ta tỉnh lại. Josephine nói rằng cuối cùng thì bạn cũng tìm ra được cô, nhưng đã quá trễ. Một gã bí ẩn với biệt danh The Puppeteer đã bắt và biến đổi cô thành một diễn viên trong gánh hát của lão. Giờ đây cô bị kẹt vĩnh viễn trong nhà hát này và phải diễn với nó hàng đêm cho đến mãi mãi về sau, không thể thoát ra được. Mặc dù rất đau buồn, nhưng cuối cùng bạn phải chấp nhận sự thật rằng mình đã mất Josephine về tay gã The Puppeteer này. Giờ đây, mục tiêu chỉ còn là việc thoát trở ra ngoài và cứu lấy mình. Trong một chiếc tủ quần áo, bạn tìm được một con búp bê có ngoại hình khớp với người mẹ trong gia đình kia. Bà ta năn nỉ bạn hãy cứu mình để bà được trở về, gặp lại con gái, gặp lại gia đình. Điều này cho thấy cả gia đình ở căn biệt thự đã bị hãm hại bởi thế lực đen tối có dính dáng đến gã The Puppeteer kia. Bạn chợt nhớ ra trong lúc đi xung quanh nhà hát đã thấy 2 nhân vật khả nghi có tranh được treo ở vị trí trang trọng. Đó chính là đại tá Macmillan đeo mặt nạ hình đầu nhện và một gã mặc áo nâu thầy tu với mặt nạ mỏ chim, có thể đó chính là The Puppeteer. Quay lại với người mẹ bị biến thành con rối, bạn dùng sợi dây chuyền hình thánh giá nhặt được trong biệt thự để giúp bà ta siêu thoát. Sau khi người phụ nữ biến mất, bên trong tủ còn sót lại một tấm vé ra cổng. Bạn nhanh chóng quay lại nơi soát vé và trình nó ra. Con rối soát vé tỏ vẻ tiếc nuối, vừa mở cửa vừa nói lời tạm biệt và mời bạn quay lại vào lúc khác. Thoát khỏi nhà hát, bạn nhanh chân chạy xuyên qua khoảng sân để đến đường cái với hy vọng nhanh chóng thoát khỏi cơn ác mộng kỳ dị này. Từ bóng tối phía trước, gã Puppeteer xuất hiện với một con rối trên tay và cái đầu sọ người ở tay kia. Hắn lao nhanh về phía bạn. Cơn ác mộng hay quá khứ đen tối? Bạn tỉnh lại thấy mình đang đứng giữa một căn phòng cấp cứu. Một người đàn ông nằm trên giường với một thương tích trầm trọng là cánh tay trái đã bị cắt cụt. Nhưng mà có cái gì đó lạ lắm. Cánh tay trái kia đang treo lủng lẳng trên móc ở ngay cạnh giường. Trên túi máu truyền cho ông ta cũng lấp ló một cái xúc tu của sinh vật gì đó. Toàn bộ căn phòng trông thì bình thường, nhưng nhìn kỹ thì hoàn toàn không bình thường chút nào. Tập hồ sơ treo đầu giường ghi tên bệnh nhân là Gregory Larson, người cùng họ với bạn. Trên hồ sơ có ghi chú cách hồi tỉnh bệnh nhân bằng một liều chính xác thuốc hồi tỉnh. Bạn pha chế xong liều thuốc và bơm nó vào túi dịch truyền đánh thức được bệnh nhân. Người này gọi bạn là con trai và trách bạn là nguyên nhân gây ra thảm họa này. Ông ta ngỏ lời xin uống nước, nhưng sau khi uống xong cốc nước bạn đưa cho thì lăn ra chết. Bạn phải điều chỉnh máy điện tim để kích tim cho người cha khó hiểu này sống lại. Ông ta hồi tỉnh
nhưng tiếp tục trách bạn. Sao không cho ông ra đi êm ái mà bắt ông tiếp tục ở lại chịu cảnh khổ thế này? Bạn vô cùng hoảng loạn và luôn miệng nói rằng mình không cố ý. Chuyện này không phải lỗi của mình. Bạn bỗng thấy mình bị dời sang một căn phòng khác. Trong nội thất có vẻ khá cổ điển. Một người đàn ông đứng trong phòng gọi tên bạn một cách thân mật và nhờ tìm giúp ông ta một cái tẩu thuốc để hút. Bạn lại phải lần mò giải các câu đố để mở những cánh cửa tủ trong phòng, tìm các món cần có cho một hơi thuốc lá như diêm quẹt, tẩu thuốc, thuốc lá. Sau khi phê pha cùng khói thuốc, ông già liền gợi ý bạn tìm đến món cuối cùng trong căn phòng. Đó chính là chiếc đồng hồ bỏ túi cổ mà ông ta cho biết nó là món gia bảo do cha của ông để lại. Ông nói rằng đến một ngày ông sẽ truyền nó cho bạn. Khi dùng nó, bạn nhận ra trên đời có nhiều thứ mà bạn chưa từng nghĩ có tồn tại. Ông ta mở cái đồng hồ ra thì bên trong dường như là một con mắt còn sống. Cảnh vật lại bị chuyển dời. Giờ đây, bạn thấy mình đang đứng trong bếp cùng mẹ. Căn bếp trông có vẻ thuộc về gia đình khá giả, có đầy đủ lò nướng, tủ lạnh, máy xay sinh tố. Còn người mẹ thì đang quay mặt vào trong làm đồ ăn. Bạn lay gọi mẹ và nói rằng hôm nay là ngày sinh nhật mình. Bạn muốn có bánh kem. Người mẹ ôn tồn bảo rằng bánh sẽ có đúng lúc nó cần xuất hiện. Còn giờ đừng làm phiền mà hãy chơi với chú chuột Pico. Bạn vâng lời, bắt chú chuột ra chơi đùa, nhưng vô tình để nó chạy đến đụng trúng chân của người mẹ. Bà ta tức giận giẫm chết Pico và quay ra để lộ bộ mặt gớm ghiếc, nói rằng bạn cũng bị lời nguyền như tất cả những người thuộc dòng họ Larsons. Giờ thì hãy đứng đó và đừng gây thêm rắc rối nào nữa trong khi bà ta xử lý cái xác của con chuột. Trong khi chờ đợi, bạn chơi loanh quanh trong bếp rồi vô tình đập một con bò đậu trên nút khởi động lò nướng, khiến nó bắt đầu nung nóng. Đến khi mẹ bạn quay trở lại thì cái bánh trong lò đã cháy đen. Người mẹ cực kỳ tức giận vì thằng con lại gây thêm họa nữa. Bà cầm cái bánh cháy đen và nói rằng mày muốn bánh kem của mày chứ gì? Thế thì cố mà ăn cho hết cái bánh khét này đi nha. Bà ta dần tiến lại gần với chiếc bánh khét đen trên tay trong sự kêu khóc của bạn. Surgery, bệnh viện ám ảnh. Bạn dần hồi tỉnh với hình ảnh một bà y tá già mắt thâm quầng ở trước mặt. Bà ta nói rằng cuối cùng thì bạn cũng hồi tỉnh. Bạn vừa gặp một tai nạn nghiêm trọng và bị đưa đến đây. Tình trạng của bạn đã ổn định, chỉ cần chờ đại tá đến mổ cho bạn khi đến lượt. Bạn lại tiếp tục chìm vào giấc ngủ để nghỉ ngơi. Sau khi tỉnh dậy lần nữa, bạn cảm thấy khỏe hơn và bắt đầu chú ý xung quanh. Đây là một căn phòng bệnh khá tồi tàn. Có thể thấy nước bị dột từ tầng trên xuống. Nội thất và giường đệm cũng rất cũ kỹ. Tấm đệm của bạn cũng có vết may vá chứ không còn nguyên lành nữa. Trên đầu giường là hồ sơ bệnh án có ghi tên bạn với các dấu hiệu cho thấy bị chấn thương nhiều nơi trên người. Địa chỉ bệnh viện là thuộc Forgotten Hill và tên cũng như logo hình đầu nhện cho thấy nó là của đại tá Macmillan. Không còn nghi ngờ gì nữa, bạn lại rơi vào tay bọn ác. Và giờ đây, mục tiêu duy nhất là nhanh chóng tìm cách trốn đi trước khi đến lượt lên bàn mổ để đại tá phẫu thuật. Thật may, cửa không khóa nên bạn có thể lang thang ra bên ngoài. Bệnh viện này thực sự rất đáng ngờ vì máu me vương vãi khắp nơi. Trước cửa các phòng bệnh đều có dấu tay dính máu, các hành lang, thậm chí trong thang máy cũng lưu lại nhiều vệt máu cứ như hiện trường án mạng. Ở căn phòng bệnh gần đó, bạn gặp một người đàn ông với gương mặt biến dạng nghiêm trọng. Ông ta nói rằng mình đã nhìn thấy sự thật. Nó liên quan đến một con mắt nhìn trừng trừng, một con chuột xám, một con dao mổ sắc bén, một con ruồi khổng lồ bay dưới ánh mặt trời. Trong khe giường của ông ta có một mảnh giấy do bệnh nhân trước để lại. Người này nói rằng mình có thể sẽ không thoát được nhưng đã tìm được cách tiêu diệt mụ y tá. Ông ta ghi lại cách bào chế thuốc rồi giấu lại cho người đến sau sử dụng. Bạn tiếp tục lang thang xuống tầng 1 bằng thang máy. Bệnh viện này có 2 tầng, là tầng trên dùng làm khu nội trú, tầng trệt dùng làm khu kỹ thuật và tầng hầm bị khóa. Chỉ ai có chìa khóa mới có thể dùng thang máy đi xuống hầm. Tại tầng 1, bạn gặp một gã kỳ lạ đang chơi trò xếp những chiếc ly. Nhưng giống như trò rút bài hôm trước, bạn không tài nào thắng được hắn, dù có cố chú ý quan sát vị trí viên bi sắt bên trong những chiếc ly. Tạm gác lại gã này, bạn vào phòng bảo vệ ở tầng 1 và lục tìm được chìa khóa mở tầng hầm của thang máy. Từ đây, bạn khám phá ra rằng có những thứ kỳ quái được cất giấu trong hầm. Từ những lọ ngâm các bộ phận cơ thể đến một khu nhà xác chứa đầy xác chết khiến bạn cảm thấy lạnh gáy. Tuy nhiên, thứ đáng sợ hơn
chính là bạn bắt gặp gã đại tá đang phẫu thuật cho một bệnh nhân. Ông ta trấn an rằng hãy kiên nhẫn chờ đến lượt trước khi biến mất, để lại bệnh nhân với ổ bụng bị bành ra và tất nhiên là cũng chẳng còn thở. Bên trong căn phòng, cửa sắt kiên cố bị khóa chặt ở tầng hầm. Bạn gặp một bệnh nhân đã được cải biến thành công, bị nhốt tại đây. Đó là một con quái vật đầu dê trông có vẻ đầy đe dọa. Bạn phải nhanh tay ném cho nó thức ăn trước khi chính bạn trở thành thức ăn cho nó. Con quái vật túm được mẩu thức ăn khoái khẩu liền biến mất, để lại căn phòng trống với các cơ quan đặc biệt. Sử dụng các mảnh chìa khóa, bạn mở được cơ quan và lấy ra một chìa khóa trông khá kỳ lạ. Trong căn phòng cạnh nhà xác, bạn tìm thấy một cỗ máy điều chế thuốc với các công thức tìm được trong cuộc hành trình của mình. Bạn điều chế thành công hóa chất giúp tiêu diệt bại tá quái vật. Cầm chai thuốc trên tay, bạn biết mình đã có vũ khí đắc lực để chống lại trợ lý của gã đại tá đen tối kia. Lần mò sang căn phòng còn lại phía bên trái của tầng hầm, bạn gặp mụ y tá với nguyên hình là con vật có xúc tu như bạch tuộc. Bạn ném chai thuốc về phía nó và hóa chất lập tức làm nó tan biến. Trong bộ quần áo còn lại trên sàn, bạn tìm được một chiếc chìa khóa khác, trông có vẻ quan trọng. Trong một cái tủ ở tầng hầm, bạn cũng nhặt được một thỏi nam châm. Dựa theo hướng dẫn của quyển sách giúp thắng các trò lừa nhặt từ bên nhà hát múa rối, bạn đã có công cụ để thắng trò đảo cốc. Với dáng vẻ tự tin, bạn quay lên tầng 1, lén đặt thỏi nam châm vào giữa bàn ở góc khuất, nơi gã quản trò không thấy. Kết quả thành công mỹ mãn khi thỏi nam châm giữ viên bi sắt đúng vị trí mà bạn chỉ định, giúp bạn chiến thắng trò chơi và lấy luôn viên bi sắt làm kỷ niệm. Nhờ chiếc chìa khóa trên người mụ y tá, bạn mở được cửa phòng làm việc của Macmillan trên tầng 1. Bên trong có giấu một cơ quan bí mật mà khi mở ra nó để lộ một bức tranh. Đó là hình vẽ một người đàn ông có gương mặt gớm ghiếc với cái tên Buster Anderson. Thông tin còn lại ghi là Forgotten Hill, tháng 9 năm 1931. Có vẻ như đó chính là mặt thật và tên thật của đại tá Macmillan. Trong một hướng khác ở tầng 1 là một thai nhi trôi lơ lửng với tai và miệng bị khâu lại. Nó chắn ngang cánh cửa chính dẫn ra ngoài và đòi bạn phải mang cho nó những hòn bi ve làm đồ chơi. Bạn lại phải lùng sục khắp bệnh viện tìm tất cả các đồ vật có hình tròn, kể cả viên bi sắt lúc nãy, về mang cho nó dùng làm bi ve. Sau khi đáp ứng xong, con quái biến mất, để lại cánh cửa lớn và lỗ khóa to tướng cho bạn tùy ý sử dụng. Chiếc chìa khóa kỳ lạ nhặt trong phòng của con quái đầu dê gắn khớp với ổ khóa và mở ra một bàn phím số. Bạn nhanh chóng sử dụng dấu vết để lại trên người cái xác do Macmillan mổ trong tầng hầm làm mật mã để mở cửa. Cánh cửa chính của bệnh viện dẫn ra bên ngoài đã được mở toang. Bạn nhanh chóng chạy ra khỏi bệnh viện, nhưng khi quay lại xem có ai truy đuổi mình không, bạn thoáng thấy hai bóng đen bình tĩnh đứng nhìn bạn chạy đi. Đó chính là đại tá Macmillan và Puppeteer. Họ chỉ đứng nhìn, không truy đuổi, khiến bạn có cảm giác mình đã bỏ chạy thành công. Nhưng có thoát khỏi Forgotten Hill hay không là chuyện khác. Bóng tối vẫn đang đuổi theo bạn, và vận may chết người có vẻ chưa có ý định rời khỏi bạn. Tương lai mờ mịt nào đang chờ đợi Jimmy Larson đây? Một kết thúc mở với anh chàng Jimmy. Các bạn có cảm nhận gì về số phận nghe có vẻ xám xịt của nhân vật chính? Cho Mọt biết dưới phần comment nha. Sẽ còn rất nhiều video khác sẽ lên sóng vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7, Chủ nhật hàng tuần. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn với những cốt truyện đặc sắc khác nhé.